Xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh Thế giới hôm nay. Chúng ta đều biết hầu hết các quốc gia trên thế giới đều có lực lượng quân đội để làm nhiệm vụ bảo vệ lãnh thổ và an ninh quốc gia. Thế nhưng, chắc các bạn không thể ngờ tới, vì hiện tại vẫn còn một số ít quốc gia thuộc dạng phi quân đội, nhưng họ lại không bao giờ sợ chiến tranh. Những thông tin này có làm bạn thắc mắc vì sao một số quốc gia lại không có quân đội? Cho dù là vì lý do nào đi chăng nữa, thì chúng ta cũng thật ngưỡng mộ người dân nơi đây, bởi họ không phải trải qua những nỗi đau chiến tranh như ở nước ta. Không bàn luận nhiều nữa, bây giờ chúng ta hãy cùng nhau tìm hiểu về 10 quốc gia không cần quân đội nhưng không bao giờ sợ chiến tranh qua video sau nhé. 10 quốc gia không cần quân đội nhưng không bao giờ sợ chiến tranh. 10. Samoa. Quốc gia xếp thứ 10 trong danh sách hôm nay là Samoa, tên chính thức là Nhà nước độc lập Samoa, một quốc gia nằm ở phía tây quần đảo Samoa, thuộc Nam Thái Bình Dương. Cũng như những người láng giềng Fiji, Tonga, cư dân sinh sống nơi đây có nguồn gốc là người Polynesia, di cư sang đây từ 3.500 năm trước. Trải qua nhiều thời kỳ, do bị chia cắt nên quần đảo này có tên gọi khác nhau như Samoa hay Tây Samoa. Vào ngày 15 tháng 12 năm 1976, đảo quốc này chính thức được Liên Hiệp Quốc công nhận chủ quyền. Điểm độc đáo ở quốc gia này là nó không có quân đội, chỉ có một lực lượng cảnh sát nhỏ và phòng ban giám sát hàng hải để duy trì an ninh nội địa cũng như tuần tra trên biển Thái Bình Dương. Và theo hiệp ước ký năm 1962, New Zealand có nhiệm vụ về quốc phòng đối với quốc gia nhỏ bé này. Chiến Palau. Xếp ở vị trí thứ 9 là Palau hay Cộng hòa Palau, là đảo quốc nằm ở Nam Thái Bình Dương, cách Philippines 800 km về phía đông và Nhật Bản 3.200 km về phía nam. Nước này bao gồm gần 250 hòn đảo tạo thành dãy đảo phía tây của quần đảo Caroline thuộc vùng Micronesia và có diện tích 466 m². Năm 1945, quốc gia này chính thức được Liên Hiệp Quốc công nhận sau thời gian dài nằm dưới sự đô hộ của Mỹ. Hiện tại, Palau được coi là một trong những điểm đến an toàn nhất thế giới bởi bạn có thể thoải mái đi bộ buổi đêm trên đảo mà không sợ gặp vấn đề gì. Palau hầu như không có nhà cao tầng và chỉ có duy nhất một con đường chính. Ở đây cũng không có đèn giao thông, nhưng mọi người đều tự giác tuân thủ luật. Cuộc sống ở Palau thanh bình và chậm rãi như tính cách của người dân. Và điều đặc biệt nhất là Palau không có quân đội, nhưng lại có cảnh sát để giữ gìn an ninh và khi cần đều phải nhờ đến Mỹ theo hiệp ước CFA ký năm 1983. 8. Liechtenstein. Một quốc gia nhỏ ở Tây Âu, giáp Thụy Sĩ, Áo, nhưng lại là một trong số những quốc gia có thu nhập tính theo đầu người cao nhất, nợ nước ngoài và tỷ lệ thất nghiệp thấp thứ nhất thế giới. Liechtenstein có diện tích 160 km² và dân số khoảng 35.000 người. Trước đây, quốc gia này cũng có quân đội, nhưng đã được giải tán vào năm 1868 sau khi chiến tranh Áo Phổ diễn ra. Thực tế, Liechtenstein cũng muốn có quân đội, nhưng do chi phí quá cao nên Liechtenstein đã giải tán đội quân hiện có mà chỉ giữ lại lực lượng cảnh sát để bảo vệ an ninh quốc gia. Và theo quy định của quân đội, chỉ được phép thành lập khi có chiến tranh, mà điều đó chưa từng xảy ra ở vùng đất này. Đến nay, không có quốc gia nào ký hiệp ước chính thức bảo vệ Liechtenstein, nhưng theo nguồn tin không chính thức thì Liechtenstein và Thụy Sĩ đã có thỏa thuận ngầm về việc này. 7. Vatican. Chúng ta đã nghe nhiều về địa danh này rồi đúng không nào? Đặc biệt bạn nào là những người Công giáo thì càng quen thuộc hơn. Đây chính là quốc gia nhỏ nhất thế giới bởi diện tích của nó chỉ 0,44 km². Và các bạn có tưởng tượng ra quốc gia nhỏ bé này như thế nào chưa? Vatican hay còn gọi là Thành quốc Vatican là quốc gia độc lập ở châu Âu, nằm trong địa phận thủ đô Rome của Ý. Nó có dân số khoảng 1.000 người vào năm 2017. Quốc gia này được cai trị bởi Đức Giáo Hoàng. Và trong quá khứ đã có nhiều nhóm quân sự được thành lập để bảo vệ giáo hoàng như quân đội Novgorod. Nhưng đã được giáo hoàng Papa VI giải tán năm 1970. Chính vì vậy mà ngày nay Vatican là đất nước không hề có quân đội. Sở dĩ Vatican không còn quân đội là do nó quá nhỏ, là nằm gọn trong thủ đô Rome nên nó đã được Ý bảo vệ. Dù nhỏ bé nhưng Vatican là một quốc gia rất hùng mạnh và có ảnh hưởng lớn đến hàng tỷ dân Công giáo trên toàn thế giới. (6) Grenada. Đây là một quốc đảo nhỏ bé với diện tích 344 km² và dân số xấp xỉ 110.000 người. Tính ra còn thua cả một tỉnh ở nước ta nữa các bạn.
Quốc gia này bao gồm 7 hòn đảo xinh đẹp với khí hậu nhiệt đới, những dòng suối nước nóng, hồ nước trên núi và hàng loạt bãi biển tuyệt vời. Chính vì vậy nên thu nhập chính của Grenada cũng có một phần lớn dựa vào du lịch. Bên cạnh đó còn có đánh bắt và xuất khẩu cacao. Trong quá khứ, Mỹ đã từng tổ chức cuộc tấn công vào quốc gia này để lật đổ thủ tướng Maurice Bishop. Nhưng sau đó lực lượng quân đội đã bị giải tán. Hiện tại ở Grenada chỉ có lực lượng cảnh sát hoàng gia và hệ thống an ninh khu vực. Trong những trường hợp có chiến sự phải nhờ đến sự hỗ trợ quân sự từ các quốc gia láng giềng và Mỹ. Tuy nhiên điều này rất hiếm xảy ra. Nam, Nauru. Tên chính thức của nước này là Cộng hòa Nauru. Trước đây là hòn đảo Belize, thuộc Micronesia, nằm ở Nam Thái Bình Dương, có diện tích 21 km2, nhỉnh hơn 1 tỷ so với diện tích quốc gia Vatican. Nauru từng là thuộc địa của đế chế Đức, Úc, New Zealand và Anh. Do quá nhỏ nên Nauru không có cả thủ đô, không có quân đội thường trực hoặc bất kỳ lực lượng vũ trang nào, nhưng lại có cảnh sát để duy trì sự ổn định của quốc gia. Để bảo vệ quốc gia mình trước nguy cơ chiến tranh xâm lược, Nauru đã ký một hiệp ước không chính thức với Australia để quốc gia này hỗ trợ quân sự khi cần. Năm 1940, Đức đã từng tấn công Nauru nhưng đã được lực lượng hải quân của Úc đến ứng cứu, và điều này cũng chưa từng lặp lại từ đó đến nay, bởi không có quốc gia nào rảnh rỗi đi xâm chiếm một đất nước chỉ có khoảng 21 km2, chỉ tương đương một xã ở nước ta. (4) Andorra. Tên đầy đủ của quốc gia này là Công quốc Andorra, một quốc gia nhỏ nằm ở phía tây nam châu Âu, giáp Tây Ban Nha và Pháp. Kinh tế phát triển thịnh vượng nhờ du lịch, đặc biệt người dân ở đây có tuổi thọ rất cao, bình quân trên 83 tuổi. Và đây là quốc gia không có quân đội. Ban đầu quốc gia này chỉ có một lực lượng quân sự gồm khoảng 10 người, nhưng đến năm 1931 đã được đổi tên là Cảnh sát Andorra. Số lượng tăng lên 240 người làm nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự. Tuy nhiên, nếu bạn muốn tham gia lực lượng này, bạn phải có vũ khí riêng. Do không có quân sự, nên Andorra đành phải trông chờ vào sự giúp đỡ của Pháp, Tây Ban Nha, và khi có chiến sự nếu cần, NATO cũng có thể tham gia. (3) Quần đảo Solomon. Quần đảo Solomon là một đảo quốc của người Melanesia, nằm ở phía đông Papua New Guinea, bao gồm gần 1.000 đảo nhỏ, trải dài trên một diện tích khoảng 28.400 km2. Thủ đô là Honiara, tọa lạc trên đảo Guadalcanal. Quần đảo Solomon chỉ duy trì một lực lượng bán quân sự cho đến khi một cuộc xung đột sắc tộc nặng nề đã diễn ra. Khi đó Úc, New Zealand và các nước Thái Bình Dương khác đã vào can thiệp giúp Solomon khôi phục pháp luật và trật tự. Kể từ đó, quân đội không được duy trì tiếp. Mặc dù không có quân đội, nhưng quần đảo Solomon lại có một lực lượng cảnh sát tương đối lớn và một phòng ban giám sát hàng hải để duy trì an ninh nội địa. Lực lượng này được trang bị vũ khí hạng nhẹ và 2 chiếc thuyền tuần tra biển. (2) Quần đảo Marshall. Tên đầy đủ của quốc gia nhỏ bé này nằm ở phía Bắc Thái Bình Dương là Cộng hòa quần đảo Marshall. Quốc gia này chỉ có tổng diện tích 181 km2. Tuy nhiên, những bãi biển trên khắp các hòn đảo này thực sự là thiên đường nghỉ dưỡng đối với nhiều du khách. Thu nhập chính của quốc đảo này dựa vào hoạt động đánh bắt, du lịch và viện trợ của Mỹ. Và cũng như các quốc gia khác mà chúng tôi vừa giới thiệu, Marshall cũng không có quân đội chính quy. Vì theo Hiệp ước CFA ký năm 1983, quần đảo Marshall là quốc gia độc lập, thành viên tham gia Công ước Liên bang Micronesia và Palau và nằm dưới sự bảo hộ của Mỹ. Tuy không có quân đội, nhưng quốc gia này vẫn có lực lượng cảnh sát làm nhiệm vụ duy trì trật tự trong nước. Có bạn nào đã đến quốc gia này chưa nhỉ? (1) Tuvalu. Tuvalu còn được biết đến là quần đảo Ellis, là một quốc đảo thuộc vùng phía Nam Thái Bình Dương, nằm ở giữa Hawaii và Úc. Diện tích Tuvalu bao gồm các đảo đá ngầm và san hô và vùng rừng rậm chỉ rộng khoảng 26 km2, đứng hàng thứ 4 trong số các quốc gia và vùng lãnh thổ nhỏ nhất thế giới sau Vatican, Công quốc Monaco và Nauru. Đến cuối thế kỷ 19, Tuvalu bị thực dân cai trị và đến năm 1974, người dân quốc đảo này đã bỏ phiếu biểu quyết chia thuộc địa này thành 2 vùng. Quần đảo Gilbert trở thành quốc gia Kiribati độc lập và quần đảo Tuvalu thuộc Liên hiệp Anh, đứng đầu là nữ hoàng Anh vào năm 1978. Điều đặc biệt ở quốc gia này là Tuvalu không có quân đội, mà chỉ có một lực lượng cảnh sát nhỏ để duy trì an ninh nơi đây.
Sau khi xem video, bạn có suy nghĩ gì về những quốc gia không có quân đội này? Hãy comment ý kiến của các bạn bên dưới để mọi người biết nhé. Nếu cảm thấy thú vị thì hãy like và share video để cho mọi người cùng xem. Và chúng tôi luôn muốn nhắc đến các bạn, hãy follow kênh để thế giới hôm nay có thể gửi đến các bạn nhiều video hấp dẫn hơn, thú vị hơn. Xin chào và hẹn gặp lại!